Xin chào tất cả các anh chị. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các anh chị đề thi số 1 của bộ đề 600 câu hỏi lý thuyết luật giao thông đường bộ. Và sau đây chúng ta bắt đầu vào đề số 1, câu số 1. Phần của đường bộ được sử dụng cho các phương tiện giao thông qua lại là gì? Một là phần mặt đường và lề đường. Phần mặt đường và lề đường là không đúng nha các anh chị. Hai là phần đường xe chạy. Như vậy là phần của đường bộ được sử dụng cho các phương tiện giao thông qua lại, đó là phần đường xe chạy. Đáp án số 2 là đúng. Còn ý số 3 đó là phần đường dành cho xe cơ giới không thôi thì không đúng các anh chị. Như vậy chúng ta chọn đáp án số 2. Rồi, câu tiếp theo. Hành vi đưa xe cơ giới, xe máy chuyên dùng không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường vào tham gia giao thông đường bộ có bị nghiêm cấm hay không? Những cái hành vi này sẽ là bị nghiêm cấm. Chúng ta học cái mẹo cho dễ nhớ nha các anh chị. Khi mà chúng ta đọc câu hỏi xong chúng ta phải nhìn 4 đáp án liền. Nếu mà nó có cái chữ nghiêm cấm, bị nghiêm cấm thì chúng ta sẽ chọn vào những đáp án đó cho nó nhanh, được không ạ? Đây là cái mẹo, chúng ta nhìn vào là sẽ có đáp án được liền, đỡ tốn thời gian của các anh chị hơn. Rồi, những cái câu mà nó dài chúng ta để thời gian chúng ta suy nghĩ để làm. Còn những câu này rất là đơn giản thì chúng ta sẽ chọn vào. Rồi, vậy đáp án số 2 là bị nghiêm cấm, chọn vào ạ. Hành vi tự lắp đặt sử dụng còi đèn không đúng thiết kế của nhà sản xuất đối với từng loại xe cơ giới có được phép hay không? Những cái hành vi mà tự lắp đặt sử dụng còi đèn không đúng thiết kế thì chắc chắn nó sẽ là không được phép. Thì chúng ta nhìn vào này có chữ là không được phép, chọn vào các anh chị. Rồi, đáp án số 2. Câu tiếp theo, người ngồi trên xe mô tô 2 bánh, 3 bánh, xe gắn máy khi tham gia giao thông có được mang vác và cồng kềnh không? Chắc chắn là sẽ không được mang vác và cồng kềnh rồi. Vậy trong 4 đáp án này 1, 2, 3, 4 chúng ta sẽ chọn vào đáp án số 2. Khi muốn chuyển hướng, người lái xe phải thực hiện như thế nào để đảm bảo an toàn giao thông? Khi mà chúng ta muốn chuyển hướng thì ở đây chúng ta quan sát là có 4 đáp án. Cái câu này rất là dễ bị nhầm lẫn nên các anh chị để ý kỹ một chút xíu ha. Tôi hướng dẫn kỹ cho câu này cho các anh chị. Câu số 1 đó là giảm tốc độ quan sát. Câu số 2 là quan sát gương. Đó, quan sát gương rồi mới ra tín hiệu. Câu 3 quan sát gương giảm tốc độ. Câu 4 cũng quan sát gương giảm tốc độ. Vì trong 4 câu này chúng ta sẽ chọn có cái câu số 1 là giảm tốc độ trước là không đúng. Bởi vì khi mà chúng ta đang chạy xe, chúng ta muốn chuyển hướng thì chúng ta phải quan sát gương trước. Quan sát gương thì chúng ta mới giảm tốc độ ha các anh chị. Nhưng mà cái câu số 1 nó là giảm tốc độ trước rồi mới quan sát gương, là câu 1 chúng ta loại nè. Câu số 2 nó quan sát gương ra tín hiệu. Quan sát gương ra tín hiệu mà nó không giảm tốc độ cũng không đúng luôn. Câu số 3 quan sát gương và giảm tốc độ ra tín hiệu chuyển hướng và quan sát an toàn thì cái câu này sẽ đúng nè, câu 3 đúng nè. Còn câu số 4 nó cũng quan sát gương giảm tốc độ ra tín hiệu mà không có quan sát an toàn. Như vậy thì cái câu đúng nhất của chúng ta đó là câu số 3 này, được chưa? Quan sát gương và giảm tốc độ. Chúng ta phải quan sát gương bởi vì nếu mà các anh chị chạy mà anh chị không có quan sát gương khi mà chúng ta muốn chuyển hướng, mà các anh chị không có quan sát gương xem có xe sau chạy tới hay không, tốc độ người ta chạy nhanh hay không, mà các anh chị giảm tốc độ, các anh chị giảm tốc độ thì ở xe sau khi mình ta không giữ khoảng cách an toàn với các anh chị thì nó sẽ tông vào cái đuôi xe chúng ta. Như vậy sẽ dễ gây ra tai nạn. Như vậy thì chúng ta phải quan sát gương và giảm tốc độ ha các anh chị, rồi mới ra tín hiệu chuyển hướng. Thì số 3 là đúng. Rồi, tại nơi đường bộ giao nhau cùng mức với đường sắt chỉ có đèn tín hiệu hoặc chuông báo hiệu. Khi đèn tín hiệu màu đỏ đã bật sáng hoặc có tiếng chuông báo hiệu thì người tham gia giao thông phải dừng lại ngay và giữ khoảng cách tối thiểu bao nhiêu mét tính từ đây gần nhất. Câu hỏi là đọc rất là dài như vậy nhưng mà chúng ta hình dung như thế này ạ. Ví dụ khi mà các anh chị đang chạy trên đường, thấy tàu lửa đang chạy qua, đúng không ạ? Chuẩn bị chạy qua rồi thì chúng ta phải dừng lại. Vậy thì chúng ta phải dừng lại cách bao nhiêu mét thì đúng? Người ta tính là từ cái đường ray của xe lửa đến bánh xe của chúng ta là cách tối thiểu đó là 5 mét. Chúng ta phải chọn là 5 mét là đúng, được không ạ? Đáp án số 1 là 5 mét, đáp án 2 là 3 mét, đáp án 3 là 4 mét, đáp án số 4 là 7 mét. Như vậy chúng ta sẽ chọn là 5 mét, được chưa? Ý số 1. Rồi. Khi tập lái xe ô tô, người và xe tập lái phải đảm bảo các điều kiện gì ở dưới đây? Câu số 1 là người tập lái phải thực hành trên xe tập lái, có giáo viên bảo trợ tay lái luôn là đúng rồi. Ý số 2 là xe tập lái phải có chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường còn hiệu lực. Như vậy đáp án 1 và 2 là đúng rồi nè. Còn đáp án số 3 là xe tập lái phải có giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường còn hiệu lực, giấy phép vận chuyển. Câu này không đúng. Vậy chúng ta phải chọn ý 1 và ý mấy ạ? 1 và 2 thì đáp án số 4 đó là gồm cả ý 1 và ý 2, chúng ta chọn vào đáp án số 4. Khi lái xe trên đường vắng mà cảm thấy buồn ngủ, người lái xe nên chọn cách xử lý như thế nào cho phù hợp? Khi lái xe trên đường vắng, đường vắng hay là đường không vắng này cũng vậy các anh chị, khi mà thấy buồn ngủ thì chúng ta phải chọn cách đó là phải quan sát rồi dừng lại tại nơi quy định, nghĩa là dừng ở nơi mà người ta quy định
được dừng thì chúng ta mới dừng thôi các anh chị. Quan sát dừng xe tại nơi quy định, nghỉ cho đến khi hết buồn ngủ và tiếp tục đi tiếp. Chúng ta sẽ chọn ý số 2, đúng rồi ạ. Rồi, còn ý số 1 là tăng tốc độ và kết hợp với nghe nhạc là không đúng. Ý số 3 là sử dụng ít rượu bia là không đúng. Rồi, chúng ta sẽ chọn ý số 2. Khi tham gia giao thông trên đường không có biển báo cự ly tối thiểu giữa hai xe. Với điều kiện mặt đường khô ráo, xe cơ giới đang chạy tốc độ 60 km/h đến 80 km/h thì người lái xe phải duy trì khoảng cách an toàn với xe chạy phía trước tối thiểu là bao nhiêu mét? Tối thiểu là bao nhiêu? Như vậy thì ở đây đáp án 1 là 35, đáp án số 2 là 55 và đáp án số 3 là 70. Như vậy chúng ta sẽ chọn đáp án số 2 là 55 m nha các anh chị. Nó sẽ có một câu nữa, đề sau chúng ta thấy là nếu như xe chạy từ 80 đến 100 thì chúng ta phải giữ khoảng cách đó là 70. Đó, rồi. Chúng ta chọn vào đáp án số 2. Người lái xe không được vượt xe khác khi gặp trường hợp nào ghi ở dưới đây. Người ta hỏi là không được vượt xe khác. Vậy thì trên cầu hẹp đáp án 1 là trên cầu hẹp có một làn xe là chúng ta sẽ không được vượt. Như vậy đáp án số 1 là đúng rồi các anh chị. Trên cầu hẹp mà có một làn thì chắc chắn là không được vượt. Rồi, còn câu số 2 là nơi đường bộ giao nhau không cùng mức với đường sắt là được vượt ha. Còn xe được quyền ưu tiên đang đi phía trước nhưng không phát tín hiệu ưu tiên làm như mọi người chúng ta được vượt bình thường, được không ạ? Rồi, như vậy chúng ta chọn đáp án số 1. Cầu hẹp có một làn xe là không được vượt. Theo luật giao thông đường bộ, tín hiệu đèn giao thông gồm 3 màu nào dưới đây? Câu này dễ đúng không ạ? Đó là màu đỏ, màu vàng, màu xanh. Đáp án số 1. Rồi, chúng ta sẽ chọn đáp án số 1 là đúng. Thời gian làm việc trong một ngày của một người lái xe ô tô không được vượt quá bao nhiêu giờ trong trường hợp dưới đây? Trong cái trường hợp dưới đây. Như vậy câu 1 đó là không quá 8 giờ, câu 2 là không quá 10 giờ, câu 3 là không quá 12 giờ, câu 4 là không hạn chế tùy vào sức khỏe khả năng của người lái xe. Như vậy thì người ta quy định đó là không quá 10 giờ nha các anh chị. Chúng ta phải chọn vào đáp án số 2, đó là không quá 10 giờ. Trong đô thị, người lái xe buýt, xe chở hàng phải thực hiện những quy định nào dưới đây? Người lái xe buýt, xe chở hàng phải thực hiện đó là người lái xe buýt phải chạy đúng tuyến, đúng lịch trình và dừng đỗ đúng nơi quy định. Đó, thì đáp án số 1 là đúng. Còn ý số 2 đó là người lái xe buýt chở hàng đón trả khách hàng hóa theo thỏa thuận. Tức là muốn dừng đỗ đâu cũng được, theo thỏa thuận muốn dừng đỗ đâu cũng được là sai. Chúng ta phải chọn ý số 1 đó là phải dừng đúng tuyến, đúng lịch trình. Ý số 1. Câu tiếp theo, đây là câu biển báo thì tôi sẽ giải thích trước cho các anh chị ha. Cái biển số 1 này là biển hết lệnh cấm vượt, có nghĩa là gặp biển này là chúng ta được vượt. Bắt đầu từ biển này trở đi là chúng ta gặp xe khác chúng ta muốn vượt là sẽ được vượt ha. Còn biển số 2 đó là biển cấm xe con vượt nha các anh chị. Biển cấm xe con vượt. Cái màu đỏ đó, cái xe màu đỏ đó chính là cái xe bị cấm vượt, được không ạ? Cái xe màu đen vừa xe đang chạy, giờ cái xe màu đỏ là xe cấm vượt. Khi mà chúng ta đang chạy trên đường, nếu chúng ta nhìn thấy cái hình này, xe nó đang chạy xe con đi, xe ô tô đi, chúng ta thấy cấm xe con vượt thì chúng ta có được vượt không ạ? Chúng ta sẽ không được vượt nha các anh chị. Các anh chị phải nhớ kỹ những cái hình này để khi mà chạy trên đường để tránh bị phạt. Đó. Như vậy thì khi gặp biển số 2 này là cấm xe con vượt, chúng ta sẽ không được vượt. Khi nào chúng ta được vượt? Khi chúng ta gặp cái biển số 1 này, cứ nghĩa là nó báo hết lệnh cấm vượt rồi, lúc đó chúng ta sẽ được vượt. Đó là biển số 1. Còn biển số 3 này là biển cấm xe tải vượt, có nghĩa là những cái xe tải khi gặp biển này thì xe tải không được vượt, được không ạ? Xe tải gặp cái biển số 2 cũng không được vượt luôn, được chưa ạ? Rồi, vậy thì bây giờ người ta hỏi này, biển nào cho phép ô tô con được vượt? Biển số 1 là ô tô con được vượt, biển số 3 là cấm xe tải vượt thì xe con cũng được vượt luôn. Vậy thì biển 1 và biển 3 là ô tô con được vượt, còn biển số 2 là ô tô con không được vượt. Như vậy tóm lại câu này nó lại một lần nữa nha các anh chị. Người ta hỏi là biển nào cho phép ô tô con được vượt. Nếu người ta hỏi được vượt thì chúng ta chọn biển 1 và biển 3. Nếu người ta hỏi không được vượt thì là biển 2, được chưa ạ? Như vậy chúng ta sẽ chọn biển 1 và 3, nó nằm ở ý số mấy ạ? Ý số 4. Ý số 4 nó gồm có biển 1 và 3. Rồi, khi xảy ra tai nạn giao thông, người lái xe và người có mặt tại hiện trường vụ tai nạn phải thực hiện các công việc gì dưới đây? Khi xảy ra tai nạn giao thông thì ở đây nó có 3 đáp án, 1, 2, 3. Đáp án số 3 trả lời là cả ý 1 và 2 thì không đúng. Ý số 1 các anh chị coi nè, đặt các biển cảnh báo hoặc vật báo hiệu phía trước và phía sau hiện trường. Khi xảy ra tai nạn đặt trước và sau là đúng. Còn ý số 2 nó trả lời là đặt biển cảnh báo mà trên nóc xe là sai, được không ạ? Thì chúng ta sẽ chọn vào ý số 1 là đúng. Rồi, khi xuống dốc muốn dừng xe thì người lái xe cần thực hiện thao tác nào để đảm bảo an toàn?
Như vậy thì khi mà xuống dốc thì chúng ta phải thực hiện theo một cái quy trình các bước, đó là câu 1 đó là có tín hiệu rẽ phải, điều khiển xe sát vào lề đường bên phải, đạp phanh sớm và mạnh hơn lúc dừng xe trên đường bằng để xe đi với tốc độ chậm đến mức dễ dàng dừng lại được. Về số 1, đạp nửa ly hợp, đạp côn đó, cho xe đến chỗ dừng. Khi xe đã dừng thì về số 0 và đạp phanh chân và kéo phanh tay. Đó là một cái quy trình của chúng ta để khi mà chúng ta xuống dốc mà muốn dừng xe. Còn câu số 2 nó nói là có tín hiệu rẽ phải, điều khiển sát là đường bên trái thì sai, thế không ạ? Phải điều khiển sát bên phải mới đúng. Còn câu số 3 có tín hiệu rẽ trái cũng sai luôn, xuống dốc muốn dừng xe thì chúng ta phải về bên phải. Còn câu 3 này nói là có tín hiệu rẽ trái thì lại sai rồi. Vậy chúng ta sẽ chọn vào ý mấy ý số 1 là đúng, được không ạ? Nhưng mà câu này dài, chúng ta để ý một chỗ chúng ta đọc nhanh này các anh chị. Chúng ta nhìn vào cái câu số 1 nó có về số 1 là đúng. Đó, nhớ xuống dốc thì chúng ta phải về số 1 về số thấp. Đó. Câu số 1 đúng. Khi động cơ đã khởi động, bản đồng hồ xuất hiện ký hiệu như hình vẽ dưới đây, báo hiệu tình trạng như thế nào của xe ô tô? Thì các anh chị nhìn thấy cái xe ô tô là chúng ta là cái cửa nó bung ra, đúng không ạ? Đó, cái hình này là cái cửa, hai cái cửa xe hai bên đã bung ra. Như vậy thì câu số 1 trả lời là cửa xe đóng chưa chặt hoặc có cửa xe chưa đóng. Như vậy chúng ta sẽ chọn vào cửa xe đóng chưa chặt, nó cũng báo hình này, mà chưa đóng nó cũng báo hình này luôn. Chúng ta phải chọn vào ý số 1, được không ạ? Còn ý 2 là bộ nạp ắc quy, rồi ý 3 dầu bôi trơn bị thiếu, ý 4 sai luôn rồi. Vậy ý số 1 là đúng. Khi lùi xe, người lái xe phải xử lý như thế nào để đảm bảo an toàn giao thông? Lùi xe thì chúng ta phải quan sát ở bên trái, bên phải và phía sau, được không ạ? Tại vì chúng ta lùi xe mà. Chỉ có 1 trả lời là quan sát bên trái, bên phải và phía sau, có tín hiệu cần thiết và lùi xe với tốc độ phù hợp. Ý số 1 là đúng. Còn ý số 2 là quan sát phía trước, lùi xe mà quan sát phía trước là sai, và mà lùi xe với tốc độ nhanh nữa là sai. Rồi ý số 3 là quan sát bên trái và phía trước thôi, không đúng. Bên trái, bên phải và phía sau nha các anh chị. Vậy đáp án đúng của chúng ta đó là số 1. Rồi, kỹ thuật cơ bản để giữ thăng bằng khi điều khiển xe mô tô đi trên đường gồ ghề như thế nào trong các trường hợp dưới đây? Giữ thăng bằng đi trên đường gồ ghề thì câu 1 trả lời nè, đứng thẳng trên giá gác chân lái, sau đó hơi gập đầu gối và khuỷu tay, đi chậm để không nảy quá mạnh. Đáp án số 1 là đáp án đúng này các anh chị. Còn ý số 2 là ngồi lùi ra phía sau thì không đúng ha, ngồi lùi phía sau tăng ga nữa, vượt nhanh để qua đoạn đường sắt là không đúng. Câu số 3 là ngồi lệch sang bên trái bên phải để thăng bằng, không đúng luôn. Như vậy chúng ta chọn ý số 1 là đúng. Niên hạn sử dụng của ô tô chở người trên 9 chỗ ngồi tính bắt đầu từ năm sản xuất là bao nhiêu năm? Như vậy thì niên hạn của ô tô chở người thì là 20 năm nha các anh chị, 20 năm, những là gọi là cái đời xe đó. Ví dụ như xe sản xuất, xe chở người trên 9 chỗ ngồi mà sản xuất từ năm 2000 thì đến năm 2020 này nó sẽ hết đời. Đó. Còn đối với xe tải thì năm 2000, ví dụ sản xuất năm 2000 thì năm 2025 mới hết đời. Xe tải là 25 năm, mà xe chở người trên 9 chỗ ngồi tức là 20 năm. Rồi, vậy chúng ta sẽ chọn đó là ý số 2. Dây đai an toàn được trang bị trên xe ô tô có tác dụng gì? Dây đai an toàn thì câu 1 nó là để phát điện năng, không đúng. Câu 2 để ổn định chuyển động của xe ô tô khi vào đường vòng cũng không đúng. Mà ý số 3 này các anh chị nhận là giữ chặt người lái, bởi vì dây an toàn mà, giữ chặt người lái và hành khách trên ghế ngồi khi mà xe ô tô đột ngột dừng lại. Đó, ý số 3 là đúng. Còn ý số 4 để tích trữ điện năng cũng không đúng. Dây an toàn thì phải để giữ chặt người lại. Đó, ý số 3. Rồi, biển nào báo hiệu đường sắt giao nhau với đường bộ không có rào chắn? Là các anh chị nhìn ha, cái biển 1 là đường sắt giao nhau với đường bộ có rào chắn, nó có cái rào. Còn biển 2 là nó giao nhau giữa đường bộ và đường sắt không có rào. Biển 3 cũng vậy. Như vậy thì người ta hỏi là biển nào báo hiệu đường sắt giao nhau với đường bộ không có rào? Đó là biển 2 và biển 3. Không có rào chắn là biển 2 và biển 3. Mà biển 2 và biển 3 thì nằm ý mấy ạ? 23 nằm ý số 2. Chúng ta chỉ chọn một ý thôi, đó là ý số 2. Rồi, biển nào báo hiệu đường hai chiều? Biển số 1 là báo hiệu đường hai chiều nha các anh chị, đường chạy lên xuống đường hai chiều. Còn biển số 2 đó là biển giảm tốc độ nhường đường. Ví dụ khi mà chúng ta qua đường hẹp, trước mặt chúng ta là biển tròn này, chúng ta phải dừng lại nhường. Còn biển số 3 là biển chỉ dẫn ưu tiên qua đường hẹp. Như vậy khi mà trước mặt chúng ta đang chạy qua một đoạn đường, qua một cái cầu đi, ví dụ qua một cái cầu mà bên trước mặt chúng ta mà có cái biển màu xanh này thì chúng ta được đi ưu tiên đi trước. Còn cái biển màu đỏ là phải dừng lại nhường, được chưa ạ? Như vậy thì người ta hỏi là biển nào báo hiệu đường hai chiều? Đó là biển số 1. Rồi, biển nào cấm xe rẽ trái? Biển số 1 chúng ta nhìn thấy là nó mũi tên rẽ trái đúng không? Nó cấm rẽ trái, thấy chưa ạ? Còn biển số 2 là người ta cấm quay đầu. Cấm quay đầu thì được rẽ trái. Chỉ có một biển số 1 là biển cấm rẽ trái thôi. Vậy biển số 1 chúng ta sẽ chọn vào biển 1 cấm rẽ trái, cấm luôn quay đầu xe. Biển số 2 cấm quay đầu xe, được rẽ trái. Như vậy thì chọn đáp án số là số mấy ạ? Số 1, cấm rẽ trái là biển số 1, ý số 1 luôn. Biển nào báo hiệu khoảng cách thực tế từ nơi đặt biển đến nơi cần cự ly tối thiểu giữa hai xe?
Nếu người ta hỏi là báo hiệu khoảng cách thực tế, nó sẽ có hai câu như thế này nha các anh chị để ý thì các anh chị sẽ làm không bị sai. Nhìn vào đây chúng ta sẽ dễ nhớ hơn. Biển nào báo hiệu khoảng cách thực tế, nếu người ta hỏi là báo hiệu khoảng cách thực tế thì chúng ta sẽ chọn vào biển số 2 này. Biển số 2 đó là biển cũng 8m giống nhau nhưng mà dưới cái biển là 200m, thấy không ạ? Báo hiệu khoảng cách thực tế đó. Còn nếu như người ta hỏi là chiều dài đoạn đường cự ly, chiều dài đoạn đường thì chúng ta phải chọn biển số 1 này, nó sẽ có hai câu như thế, được chưa không ạ? Rồi nếu hỏi chiều dài chúng ta sẽ chọn là biển số 1, còn nếu người ta hỏi là khoảng cách thực tế thì chúng ta biển số 2. Biển số 2 ý số 2 luôn. Rồi biển nào không cho phép rẽ trái, nhìn vào cái hình này chúng ta có thể thấy được, xin lỗi, biển nào không cho phép rẽ phải, nhìn vào hình này chúng ta có thể thấy được, biển số 3 này là được rẽ phải nè, biển hiệu lệnh, được không ạ? Hiệu lệnh đi thẳng rẽ phải. Biển số 2 là hiệu lệnh rẽ phải và rẽ trái, không được đi thẳng. Biển số 3 hiệu lệnh, biển số 1 là hiệu lệnh là rẽ trái. Như vậy người ta hỏi là biển nào không cho phép rẽ trái thì chỉ có biển 1, xin lỗi đọc lộn, biển nào không cho phép rẽ phải, đó là biển số 1 là không cho phép rẽ phải, biển 1 ý số 1 nha các anh chị. Đọc nhanh quá nên nó lẹo xin lỗi. Rồi câu tiếp theo, chiều dài đoạn đường 500m từ nơi đặt biển này, người lái xe có được bấm còi hay không? 500m này là biển này biển cấm, đúng không ạ? Biển cấm. 500m này là chúng ta là không được phép nha các anh chị, không được phép. Biển này có ý nghĩa gì? Biển này là chúng ta nhìn thấy cái nhập làn xe nè, đó chúng ta đang chạy, chúng ta nhìn thấy có 250m này, có nghĩa là chạy thêm 250m nữa là chúng ta sẽ thấy là có một cái làn đường người ta sẽ nhập vào. Nên là đáp án 1 nó là chỉ dẫn sắp đến vị trí nhập làn xe là không đúng, mà người ta chỉ dẫn vị trí nhập làn xe cách chúng ta là 250m nữa, nghĩa là 250m nữa sẽ có một làn xe nó nhập vào chung với chúng ta. Vậy thì ý số 2 đúng. Còn ý số 3 là chỉ dẫn vị trí nhập cách trạm thu phí 250m là không đúng nha các anh chị. Xin lỗi, chọn ý số 2 là đúng rồi. Câu tiếp theo, biển nào báo hiệu đường hầm đường hầm thì chúng ta nhìn nha, biển số 1 báo hiệu cửa chui nha các anh chị, cửa chui. Biển 2 là đường hầm, sâu bên trong là đường hầm. Biển 3 là đường cầu vòng. Như vậy người ta hỏi biển đường hầm chính là biển số 2. Rồi biển số 2 ý 2 luôn. Khi gặp biển nào thì xe xích lô được phép đi vào? Biển 1 là nó cấm xe lam, biển 2 là cấm xe máy kéo, biển 2 là biển cấm xe máy kéo theo rơ móc, còn biển số 3 là cấm xích lô. Như vậy thì nếu mà xích lô được đi vào đó là biển 1 và biển 2 thì xe xích lô sẽ được đi vào. Vậy biển 1 và biển 2 nằm ý số mấy ạ? Ý số 4. Số 4 của biển 1 và 2, được chưa ạ? Rồi biển nào sau đây là biển đường trơn? Biển đường trơn đó là biển số 2. Các anh chị nhìn thấy cái xe biển 2 này đó, cái xe ô tô nó quẹo qua đường trơn, được chưa ạ? Rồi vạch, các vạch dưới đây có tác dụng gì? Chúng ta nhìn thấy là vạch 1 nè, vạch số 1 đó là vạch đứt nè, đứt quãng nè, đó. Vạch số 2 là vạch liền nè. Như vậy thì vạch đứt quãng thì xe chúng ta được lấn qua, vượt lên. Còn vạch số 2 là vạch liền là xe không được vượt lên các anh chị. Nhưng mà người ta hỏi là có tác dụng gì? Có tác dụng đó là câu số 1 đó là phân chia hai chiều xe chạy ngược chiều nhau. Câu 2 là phân chia các làn đường xe chạy cùng chiều nhau. Như vậy thì phân chia các làn xe chạy cùng chiều nhau là đúng nha các anh chị, cùng chiều nhau. Còn nếu mà nó ngược chiều nhau đó là cái con lương nó có con lương thì nó này là ở giữa Còn đây là cái vạch này có tác dụng đó là phân chia các làn xe chạy cùng chiều nhau nha các anh chị. Đó, khi mà các anh chị chạy cùng chiều, các anh chị thấy là cái làn đường dành cho xe mô tô là nó có một đường liền, tiếp theo là làn đường xe tải chạy, và ở giữa làn đường xe tải và xe con thì nó sẽ có làn đường đứt quãng, đó, cùng chiều nha các anh chị. Rồi câu tiếp theo, biển nào báo hiệu đoạn đường hay xảy ra ùn tắc giao thông? Ùn tắc giao thông chúng ta nhìn thấy biển số 2, thấy không ạ? Nhiều xe với nhau là ùn tắc giao thông. Rồi biển số 2. Xe nào được quyền đi trước trong trường hợp này? Thì có một quy tắc, đây là cái xa hình, đó là nhất trước, nhì quyền, 3 biển 4 phải. Nhất trước có nghĩa là xe nào vào ngã tư trước thì sẽ được đi trước. Nhì quyền thì chúng ta xe cứu hỏa, công an, quân sự, rồi xe cứu thương. Đó. Rồi như vậy thì chúng ta thấy là đây là có xe cứu thương, đúng không ạ? Như vậy thì cái quyền ưu tiên lên là thuộc xe cứu thương, là xe cứu thương được quyền đi trước trong trường hợp này. Rồi theo hướng mũi tên, hướng nào xe không được phép đi? Thì đi được một có được không ạ? Một nó cấm xe con, như vậy xe con không được đi, thì đi được 2, 3, 4, 5. Như vậy người ta hỏi là hướng nào không được phép đi nha các anh chị. Không được đi chính là hướng 1. Đó, hướng 1 chúng ta chọn vào. Ô tô con đi theo chiều mũi tên có vi phạm quy tắc giao thông không? Mũi tên đây người ta bắt buộc là biển hiệu lệnh là đi thẳng, nhưng mà xe con lên đây quay đầu lại là vi phạm. Rồi xe nào phải nhường đường là đúng quy tắc giao thông? Xe A là xuống dốc, xe B lên dốc. Vậy thì xe xuống dốc phải nhường lên dốc, được không ạ? Rồi vậy đáp án số 1 là xe A phải nhường đường. Bạn có được phép vượt xe mô tô phía trước không? Ngã tư là chúng ta không được vượt nha các anh chị. Chúng ta sẽ chọn vào không được vượt này. Rồi xe của bạn
đi theo hướng nào trong trường hợp này? Chúng ta nhìn thấy là đèn màu xanh đây, các anh chị thấy không ạ? Màu xanh có chỉ màu xanh về phải, rồi đèn đỏ là chúng ta không được đi thẳng, đúng không ạ? Ở dưới làn đường của chúng ta thấy là mũi tên nó vẽ là đi thẳng và rẽ trái. Như vậy chúng ta chỉ được đi thẳng và rẽ trái thôi. Rồi còn muốn đi phải, rẽ phải thì ở phía dưới này nó có đường đứt quãng, chúng ta phải chuyển xe qua bên làn đường bên phải chúng ta mới được rẽ phải. Còn khi mà đã vào làn đường này rồi thì xe của chúng ta đi, chúng ta chỉ được đi thẳng và được rẽ trái thôi. Như vậy trong 4 đáp án này, đáp án số 4 dừng lại trước vạch dừng và rẽ trái khi đèn xanh chưa đủ. Đáp án 3 dừng lại trước vạch dừng đi thẳng hoặc rẽ trái. Như vậy đáp án số 3 này đầy đủ nhất là dừng lại trước vạch dừng và đi thẳng hoặc rẽ trái, được chưa? Rồi đáp án số 3. Còn ý số 2 là dừng lại trước vạch dừng và rẽ phải. Không đúng. Chuyển làn đường bên phải cũng không đúng luôn. Rồi. Xe của bạn, xin lỗi, xe nào phải nhường đường trong trường hợp này? Chúng ta thấy cái đường này thấy không ạ? Đây là đường hẹp. Đường hẹp thì trước mặt chúng ta là biển đỏ có 2 mũi tên này thấy không ạ? Thì chúng ta phải dừng lại nhường. Người ta hỏi là xe nào phải nhường thì xe của bạn, chúng ta sẽ chọn ý số 2. Rồi kết thúc bài. Đặt 40/40. Rồi. Cảm ơn các anh chị đã quan tâm theo dõi. Nếu các anh chị thấy hay thì các anh chị hãy like và share để nhiều người được biết đến, và đăng ký kênh để xem video tiếp theo. Đây là cái bộ đề 40 câu hỏi chúng ta vừa làm xong đề số 1. Vì nếu mà chúng ta muốn làm nhanh hơn thì chúng ta chỉ cần bỏ một ít thời gian, chúng ta làm đi làm lại cái đề này rồi chúng ta hãy làm đề khác. Có nghĩa là cái đề này các anh chị thuộc lòng, như là nhìn vào là chúng ta được biết được liền từ số 1 tới số 40. Có nghĩa nhìn vô là chúng ta biết được số 1, nhìn vào số 2, số 5, số 10, số 40 thì khi đó chúng ta làm chắc chắn, được không ạ? Rồi, cảm ơn các anh chị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại các anh chị trong video tiếp theo.